Ở tập trước mọi người sáng tạo làm ra lọ thủy tinh đóng hộp, kính viễn vọng, kính lúp tạo lửa, thuyền, phát hiện đảo hoang này có suối kho báu. Đây là lạc đến khu vui chơi chứ hoang đảo gì anh em, có phải không? Tập trước, Tần Thiên và Nick đi thăm dò địa điểm của địch, nghe lỏm được nhóm người hải tặc bàn bạc chúng đang tìm kiếm suối kho báu. Cuối cùng hai người có phương pháp nào để giải cứu người của mình, hãy cùng đón xem nha anh em. Sau khi thăm dò xong Tần Thiên và Nick quay trở về. Trong khi đó, Kata và hai người tộc nhân Laza đang đi săn hơi xa doanh trại, thì bị một nhóm hải tặc truy đuổi. Do một người đang chạy vác một người bị thương nên tốc độ chạy chậm, Kata yêu cầu Zana thả Azuba xuống để hai người còn có thể chạy trốn. Azuba không muốn chết van lài Kata cứu, nhưng vẫn bị bỏ lại. Tất cả vì bộ lạc, nếu họ bị bắt thì ai sẽ là người ra ngoài đi săn, bộ lạc sẽ chết đói. Nick bất ngờ xuất hiện, kêu Kata cùng xông lên chiến đấu bảo vệ tộc nhân. Tần Thiên núp trong bụi rậm bất ngờ bắn một mũi tên phập vào đùi một tên hải tặc. Kata khuyên mọi người đánh, thì đừng để chúng thổi còi sừng trâu sẽ nguy hiểm nếu chúng có thêm hỗ trợ. Cây thương bằng đá của Kata đối diện với khiên của bọn chúng sẽ bị vỡ, phải giữ một kích chí mạng. Kata dùng đầu gỗ của thương đẩy mạnh một tên hải tặc ra xa. Bọn chúng thấy đánh trả ra gì nên cười to. Kata gọi Zana đến phụ một tay. Khi ba người bị bao vây, Nick mới nói cho Kata giả vờ địch không lại cho chúng không thổi còi. Nhân lúc địch sơ hở Tần Thiên đã cứu người rời đi. Anh ra hiệu cho Sa Điêu báo với Nick toàn sức mà đánh. Xoẹt xoẹt, Nick hạ được một tên, Kara một tên. Tần Thiên thấy một tên định cầm tù và lên thổi thì cũng cho hắn một phát. Cứ thế ba người tộc nhân Laza giết thêm hai tên. Tiếng còi rít lên, Kata xử nốt tên thổi tù và trong vòng 3 phút hải tặc khác sẽ tụ tập, mọi người phải rời khỏi đây, cả khu rừng bị xáo động. Nick chạy tới anh ra kế bây giờ chạy thì không ổn, địch khắp nơi, cơ hội bắt gặp dễ, nên tìm chỗ trốn rồi đến tối tính tiếp. Ở chỗ cũ, một đám hải tặc chạy tới chỗ thổi tù và khi nhìn thấy những cái xác không đau lòng mà còn trêu chọc nhau ai đến trước, một tên phát hiện vết máu. Hai tên không muốn ai biết vì phải chia 100 vàng một thổ dân. Tần Thiên xử lý sơ qua vết thương cho Azuba để tránh để lại vết máu, anh ta khóc vì cảm động. Trước khi sắc trời hoàn toàn tối, nhóm Tần Thiên đã tìm được một hang động cực kỳ bí ẩn, tâm trạng dao động bất an mới bình tĩnh lại được. Vào đêm thì đốt đuốc nhóm hải tặc không dễ dàng tìm thấy cộng thêm dã thú, cũng không dám làm bừa. Kata và hai người kia, do săn hơi xa bộ lạc chưa săn được gì còn bị hải tặc đuổi theo, giờ bụng đang kêu ọc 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 xung quanh Tần Thiên. Tần Thiên đưa thịt lợn khô cho mọi người, Azuba và Zana rất vui sướng, Kata có vẻ ngại ngùng. Azuba bị bỏ giữa đường nhưng cũng không hề oán giận Kata vì bộ lạc, anh ta châm chọc Kata, cuối cùng anh ta cũng vui và ăn cùng. Ngày hôm sau, trời vừa sáng, nhóm Tần Thiên đã lập tức dậy đi. Bất ngờ là con đường về lại thuận lợi ngoài sức tưởng tượng, dưới sự chỉ dẫn của Sa Điêu, bọn họ dễ dàng trở về. Tần Thiên nói với người canh gác Azuba bị thương nên cần xử lý ngay. Tần Thiên về liều bàn với Jessica. Theo thăm dò nhóm hải tặc có khoảng 100 người trang bị giáp sắt và vũ khí giáp sắt. Jessica thì thích tìm hiểu hải tặc thông qua thi thể và hài cốt. Anh em có thấy Jessica dị không? Admin thấy dị đến sợ rồi. Sau khi anh nói chuyện với Jessica thì được biết đám hải tặc bàn về rắn khổng lồ, thủy quái khổng lồ ở biển không hoạt động xung quanh hoang đảo. Suối không già có thể trường sinh bất lão nhưng phải có chén thánh, nghe giống cướp biển KGB4. Có anh em nào đã xem bộ phim này chưa? Tần Thiên thấy trước mắt vẫn nên giải quyết thức ăn cho bộ lạc vẫn là trọng yếu nhất. Anh nghĩ ra kế đi mượn lương thực, mượn mà không trả. Tần Thiên vẽ một bản đồ mặt bằng doanh trại địch, nhà lao, nhà ăn, nhà kho. Kế hoạch câu dẫn dụ hải tặc trong doanh trại đi, thừa cơ cứu người và lấy thức ăn của hải tặc, lợi dụng lòng tham của địch, người bị bắt xiềng xích chân tay anh có kế chế tạo Aquazeza. Ngày hôm sau, trưởng lão mang đùi gà đến cảm tạ anh đã cứu Azuba, anh cũng không đành từ chối, mùi vị không có muối làm anh nhớ đến tay nghề của Diệp Lâm. Tần Thiên nhờ trưởng lão dẫn gặp thợ thủ công Alex. Giới thiệu Alex tóc nâu, kết tóc hai bên, là một con gái lực điền cơ bắp và có cơ bụng 6 múi, thợ thủ công có tay nghề tốt, làm dụng cụ sinh hoạt và vũ khí. Cô đang chăm chú cần cục đá mài lưỡi thương mà không biết anh đến. Anh im lặng nhìn cách cô làm. He hay là bên thấy gái đẹp quá nhìn tí phải không? Sau khi làm xong mới biết vô sư đến mới tá hỏa quỳ xuống chào. Sau khi Tần Thiên mua thông thạo ngôn ngữ giao tiếp anh nhờ Alex làm ống dẫn và bình thuốc thử. Cô vỗ tay lên ngực sẽ làm cái bình hoàn mỹ nhất cho anh. Anh cười trừ có ý chỉ cần bình không chảy nước thôi, mà không cần hoàn mỹ quá làm gì. Tần Thiên muốn hỏi xương để chế tạo Aquazeza, mà trưởng lão tưởng xương của kẻ địch để thi triển vu thuật chú sát, muốn xương của động vật thì ông ta lại hiểu để triệu hóa đại địa chi linh. Jessica nhanh ý bảo anh y muốn chế tạo vu cụ thì ông trưởng lão mới tin dẫn anh đi. Anh muốn tạo ra diêm từ phốt pho trắng cách chế như sau: trộn bột xương với bột carbon và silica, ngăn cách không khí ra nhiệt, sau đó cho khí đã tạo thành vào nước làm mát là có thể thu được phốt pho trắng. Anh gửi thư cho Diệp Lâm nhờ Sa Điêu mang cho Cassilic đến. Nhân lúc rảnh rỗi anh và Jessica đi tìm thức ăn xung quanh bộ lạc Laza, hai người thấy chỉ có gặm vỏ cây vì bộ lạc đã hái sạch hết tất cả. Hai người gặp Azuba đang kẹp lá khoai môn ở nách. Azuba không biết là có thể ăn được, anh ta hái lá vì thấy to che đầu khi trời nắng rất tiện. Tần Thiên và Jessica thấy quá tốt rồi. Azuba dẫn hai người tới chỗ cây khoai môn, thấy rất nhiều, hai người sáng mắt nên, thế này bộ lạc không còn lo đói rồi. Giới thiệu chút cho anh em, khoai môn là cây thân thảo sống lâu năm trong họ Giấy, thường được trồng làm cây hàng năm, là cây rau, cây lương thực quan trọng, có giá trị dinh dưỡng và dược liệu cao, là chất dinh dưỡng thích hợp cho mọi lứa tuổi. Khoai môn rất giàu tinh bột, hạt tinh bột nhỏ bằng 1/10 tinh bột khoai tây,
tỷ lệ tiêu hóa có thể lên tới hơn 98%, còn có thể dùng làm giấm, rượu chua, tách protein, chiết xuất alkaloid. Azuba thấy hai người định hái ăn thì vội kêu lên đừng ăn, nếu không răng sưng đỏ, buồn nôn, miệng lưỡi khô khốc. Nhưng chỉ khi chưa chín sẽ có độc tố, chín thì sẽ mất. Azuba tưởng rằng là ăn được hí hửng ra nhổ lấy nhổ để, sau khi nghe Tần Thiên nói lại thì lại hiểu ăn được mỗi cuống, thì mặt sụn lơ lại vì ít quá. Tần Thiên đang không biết giải thích đâu, thì Jessica nhổ cả cây lên giới thiệu với Azuba ăn phần củ này mới ăn được, lúc này Azuba mới hiểu. Sau đó ba người bắt đầu đào khoai môn, do không mang túi, cuối cùng ba người chỉ đành dùng quần áo gói mang về. Trưởng lão và Alex ngạc nhiên, không tin loại củ này ăn được. Tần Thiên và Jessica chỉ đành kiểm chứng, không có lồng hấp đành luộc chín bằng nước. Luộc khoai môn cần khoảng mười mấy phút, trong thời gian này, ba người cứ nhìn chằm chằm vào nồi lớn, giống như muốn nhìn thấu cái nồi vậy. Tần Thiên thấy chín rồi thì mở lắp, một mùi thơm bay ra. Để chắc chắn hơn anh lấy đũa xiên vào củ, nếu chín sẽ xiên được như này anh em ạ. Anh đưa cho cả ba người mỗi người một củ, bản thân anh cũng thèm khát tinh bột này lâu lắm rồi. Ăn mãi hoa quả với thịt chán ngấy rồi. Cả ba thấy củ vẫn nóng quá tung hứng cho bớt bỏng tay. Sau khi bớt nóng cả ba không biết ăn cả vỏ thấy quá ngon. Hi, anh em ăn thì nhớ bóc vỏ ra nha. Trưởng lão cảm động nước mắt lăn rơi dài, bộ tộc La Gia không còn nhịn đói rồi, ông quỳ lại cảm ơn Tần Thiên. Cả ba ăn lo rồi cùng ra đào khoai tiếp để cho cả làng ăn. Cả làng ngửi thấy mùi thơm thì đến, Enlu thì đang cầm ếch mỗi bên một con, Tần Thiên đã nấu sẵn ba nồi to. Cả làng vui sướng vì ba nồi to này nhiều thức ăn, ai cũng có phần. Nick và Kata vác lợn rừng về, thì mọi người khoe với họ những thứ trong nồi ăn được. Tất cả mọi người nghe lời anh cùng nhấc nồi ăn cơm. Enlu ngại ngùng muốn tặng răng nanh hổ cho anh. Anh cảm ơn món quà nhỏ của Enlu rồi xoa đầu bé. Kata cũng công nhận Tần Thiên thân thiện, không như tên ngốc của San Vu Sư chỉ biết ngồi trong lều làm chuyện thần thần bí bí. Hai ông này ăn cả vỏ anh em ạ. Tần Thiên phổ biến mọi người ruộng khoai môn không thể duy trì kéo dài, hải tặc còn đang không ngừng thu hẹp vị trí bộ lạc, thu hẹp hoàn cảnh sinh tồn nên mọi người tranh thủ làm thuyền, nếu cứu được người thì sẽ lên thuyền tới chỗ doanh trại của anh. Mọi người nhất trí tuân theo. Sau đó, dưới sự tổ chức của Hamen, bộ lạc La Gia tận lực cách xa doanh trại hải tặc, bố trí địa điểm đóng thuyền ở cánh rừng gần bãi biển mà nhóm Tần Thiên lên bờ. Tần Thiên đến chỗ Alex lấy đồ gốm trước có nhờ cô, không ngờ cô ý làm đẹp vậy, nhưng anh chỉ cần đựng thôi. Mất nhiều thời gian vậy cô làm cho anh 2 bộ còn hơn. Jessica thấy đồ gốm này còn đẹp hơn cả Diệp Lâm làm. Làm nhiều học nhiều có tay nghề cao sẽ đẹp thôi, phải không anh em? Sau khi chuẩn bị đồ thí nghiệm xong, Tần Thiên ra bờ biển nhặt vỏ sò. Nghiên nát vỏ sò xong rồi nung lên, là có thể lấy được cao, sau đó lại rắc cao vào trong nước, là có được kết tủa kali hydroxit. Jessica phụ trách nấu nước biển để có magie chlorua là chất rắn kết tinh màu trắng hoặc không màu, có vị đắng, tan được trong nước và có tính hút ẩm mạnh, tức là muối halogen. Sau khi cả hai vật liệu đã sẵn sàng, thêm kali hydroxit vào muối halogen. Trong nước biển có rất nhiều kim loại, trong đó magie tồn tại trong nước biển, dạng magie chlorua. Sau khi magie chlorua cộng kali hydroxit trong muối halogen ra gặp nhau sẽ phản ứng tạo thành kết tủa magie hydroxit và dung DiCH canioxit vôi sống. Tần Thiên dùng quần áo để lọc bỏ kết tủa magie hydroxit. Jessica lấy pin trong ba lô ra và chuẩn nước muối bão hòa. Trong điều kiện điện phân, các ion trong nước muối bão hòa bị ion hóa, các ion hydroxit và natri kết hợp trở thành dung dịch natri hydroxit, các ion hydro và ion clo trở thành chất khí. Trong số đó, Tần Thiên thu clo và hydro qua một ống dẫn, đốt cháy nó để thu được khí hydrochlorua và đi qua nước để tạo thành axit chlorhydric. Sục kết tủa magie hydroxit đã lọc vào axit chlorhydric để xảy ra phản ứng hóa học tạo ra dung dịch magie chlorua tinh khiết. Bước cuối cùng, nước được làm bay hơi bằng cách đun nóng để thu được chất rắn magie chlorua, và sau đó chất rắn magie chlorua được nung đến trạng thái lỏng và tiến hành điện phân. Nguyên tố clo trong magie chlorua biến thành khí clo và tan ra, và những gì còn lại là bột magie màu trắng. Bận rộn cả ngày cuối cùng cũng xong. Anh và Jessica đốt thử, xoẹt một cái, phát ra ánh sáng xanh mạnh, có người trong bộ lạc thấy vậy lại tưởng vu thuật. Mọi người chỉ cần được ăn no chặt cây cả ngày cũng không mệt mỏi. Tần Thiên đã vẽ sẵn bản cấu trúc về mộng gỗ đưa cho Alex, vì bộ lạc không có sắt, nếu dùng sợi dây gai làm từ vỏ cây thì nước biển ngập nước dễ bị đứt. Alex nhìn bản cấu trúc anh vẽ thật kỳ diệu, hai miếng gỗ có thể kết nối với nhau chặt chẽ. Alex thấy vậy thì phải mất 5 ngày để xong vì khoét lỗ đảm bảo phải ăn khớp rất lâu, dụng cụ khoét có hạn, nhưng Jessica bảo chỉ làm chỗ chính cần sử dụng thì cô chỉ cần 3 ngày. Tần Thiên đặt hai tay lên bả vai cô, tin tưởng giao cho cô phụ trách đóng thuyền. Sa điêu cắp giỏ đồ Diệp Lâm gửi tới, có cả dụng cụ thí nghiệm bằng thủy tinh, anh không ngờ cô trở thành chuyên gia sinh tồn, cô còn gửi cho anh giấy báo cáo an toàn. Làm anh quên bén đi gửi thư bình an cho cô. Tập phim đến đây thôi. Anh em nhớ ủng hộ phim hay và chuyện nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Chúc mọi người có một ngày thư giãn vui vẻ. Lạnh rồi, mọi người nhớ giữ gìn sức khỏe nữa nha.